Xin chào các bạn, lại là Hà đây. Hôm nay, Hà xin phép giới thiệu đến các bạn bộ phim mới sản xuất năm 2022, Rắn núi khổng lồ. Trong một khu rừng bí ẩn có một ngôi đền đá, gần đó, một số pháp sư tổ chức một buổi lễ bí mật. May, cô gái trẻ xinh đẹp quỳ trên mặt đất cầu nguyện. Đám pháp sư dùng phép thuật nhắm vào một chú rắn lớn. Khi họ dùng sức mạnh tập thể để tập hợp nguồn năng lượng, vầng hào quang màu xanh lam mạnh mẽ bắt đầu tỏa sáng. Năng lượng gây ra đau đớn cho chú rắn, nó lồng lộn lên rồi nằm bẹp một đống, ánh sáng xanh lan nhanh đến chỗ mẹ của May. Bà ấy mắc một căn bệnh hiểm nghèo. Sau một hồi làm phép, các pháp sư thông báo với cô gái, xin chia buồn cùng gia đình, chúng tôi đã cố gắng hết sức. Khi May nhìn thấy mẹ mình qua đời, cô ấy bắt đầu khóc trong vô vọng. Tuy nhiên, cô không ngờ rằng linh hồn của mẹ cô lại chuyển vào một quả trứng rắn. Một con non sớm nở ra từ quả trứng, May vui mừng đón nhận chú rắn và coi nó như mẹ mình. Không lâu sau, anh trai của May là Lo đến hiện trường. Anh ta thấy nghi lễ khủng khiếp đã hoàn thành và nhận thấy ở hiện trường đổ nát còn sót lại một quả trứng phát sáng thứ hai. Anh quyết định giữ nó để ngăn chặn những thảm họa sẽ xảy ra trong tương lai. 30 năm sau, chú rắn đỏ bé xinh ngày nào biến thành một con quái vật khổng lồ. Được May dung túng, nó mặc sức săn mồi du khách nào lạc trôi lên núi. Tin tức về con quái vật lan rộng khắp nơi. Tòa soạn báo nơi ông chủ Sen và cô bạn gái làm chủ cũng súng lại bà Tám xôn xao về câu chuyện này. Khi họ vẫn còn bán tín, bán nghi về thực hư câu chuyện thì cảnh sát ập vào. Họ dùng súng đe dọa Sen phải thanh toán khoản vay từ chính phủ ngay lập tức. Sen dù quá viêm màn túi, bí đường lắm rồi, nhưng vẫn mạnh miệng tuyên bố sẽ thanh toán tiền vay trong vòng một nốt nhạc. Các ông hãy để cho nhân viên của tôi được yên. Nghe đến đây, đám cảnh sát thu súng và rút đi. Các nhân viên tòa soạn lo lắng vì số tiền nợ quá lớn, không biết làm sao trả nổi. Lúc này, Jali cho mọi người xem bức ảnh chụp một con rắn lớn. Bức tranh này anh đã nhặt được trên thi thể của những người vừa qua đời trên ngọn núi. Nếu họ có thể thu thập thêm bằng chứng chứng minh sự tồn tại của con rắn khổng lồ này, họ sẽ kiếm đủ tiền để trả nợ đúng hạn. Cả bọn khăn gói quả mướp, dọn sạch tòa soạn để lên đường tìm chú rắn thần tài. Bằng đường thủy, họ xa rời phố thị, tiến thẳng đến cánh rừng sâu phía trong ngọn núi. Cuối cùng, họ cũng đến được chân núi. Đến nơi, Sen bảo mọi người tách nhóm ra để chia sẻ rủi ro và nhân cơ hội tìm kiếm cho được thông tin về con rắn. Sen và anh kính cận Zilan đi chung. Cặp đôi yêu nhau Jali và Liner lập thành một đội, họ đến một hang động gần đó. Khi Jali vừa đi lấy ít củi thì một con rết khổng lồ xuất hiện trên vách đá. Con quái vật chuẩn bị ăn thịt Jali. Khi con rết sắp đớp mồi thì một con dao găm lao thẳng tới cắm vào đầu con quái vật, làm nó choáng váng ngã vật giàn vạ. Shirley, một phụ nữ bí ẩn, bay lượn như bươm bướm xuất hiện. Cô khuyên mọi người nhanh chóng rời khỏi nơi nguy hiểm. Nhờ sự chỉ dẫn của cô ấy, cả nhóm đã đoàn tụ với nhau. Mọi người hãy quay về trước khi quá muộn. Khi cả bọn chưa hết kinh hoàng trên gương mặt, Zilan xuất hiện và muốn chỉ cho đội thám hiểm một phát hiện kỳ lạ. Họ tìm thấy một khu đất tế lễ cùng với các bức tranh chạm khắc trên đá. Họ cũng phát hiện ra một mảnh da lớn chắc hẳn thuộc về con rắn khổng lồ. Như vậy có nghĩa là con rắn đang ở rất gần họ. Lúc này, một bóng đen to lớn xuất hiện phía sau đoàn phóng viên. Nhận ra có điều gì đó không ổn, Sen nhìn thấy con quái vật bò sát khổng lồ đang chuẩn bị ăn thịt tất cả mọi người. Không thể chết trong sợ hãi, các phóng viên ù té chạy cố vớt vát mạng sống của mình. Sen cố gắng đánh lạc hướng con quái vật để mọi người có cơ hội thoát thân. Cả bầy chạy vắt chân lên cổ để thoát khỏi con vật to lớn. Con quái vật cố gắng đuổi theo nghiền nát tất cả mọi cây cối và vật cản dưới thân mình. Cuối cùng, họ nhìn thấy một cái động lớn. Không biết là hên hay xui, biết đâu lại chui đầu vào xảo huyệt của con rắn khủng. Đoàn người đi sâu hơn vào hang động, họ nhìn thấy những bộ xương lủng lẳng trên trần nhà. Một đường hầm lớn đầy mạng nhện. Mọi người sau đó nhận ra rằng một sinh vật khổng lồ đang di chuyển xung quanh họ. Hình như là con rắn khổng lồ. Cả bầy đi tìm rắn nhưng rất sợ rắn. Cứ thấy dấu hiệu có rắn là lại hùa nhau bỏ chạy, thật là kỳ lạ. Mọi người chia nhau ra chạy vào các hành lang khác nhau của hang động. Ông chủ Sen tránh được con quái vật, còn anh kính cận thì bị con vật dí chạy muốn hụt hơi bên trong đường hầm tăm tối. Con quái vật lần theo mùi cố tìm ra bọn người xâm nhập hang ổ của mình. Anh kính cận không may chạy đúng vào tổ của con rắn, rơi vào hẻm cụt. Anh nhanh trí ném tảng đá để đánh lạc hướng con vật. Đang định chạy ra ngoài thì anh ta nảy ra một tối kiến. Anh tranh thủ đưa máy ảnh lên để ghi hình con vật. Ánh đèn flash sáng lên khiến con vật điên tiết nó lại lao đến tấn công Zilan. Anh quay đầu bỏ chạy, được một lúc thì chạy đến đúng chỗ nấp của các đồng đội. Phe này càng khỏe, con rắn lao đến úp sọt luôn một bầy là bao no luôn nha mấy chế đẹp. Rơi vào ngõ cụt, không đường thoát thân, người đàn ông quyết định hy sinh mạng sống của mình cho bạn gái. Anh hét lên thu hút sự chú ý của con vật về phía mình, khiến con rắn nuốt chửng anh ta ngay trước mặt cô gái. Vì quá choáng váng và sợ hãi, cô gái đóng băng không thể nhúc nhích. Con rắn đang định làm đầy chiếc bụng đói thì Shirley đến với cây sáo trên tay. Cô chính là một trong những người bảo vệ rắn ở đây. Tiếng sao làm con vật đau đớn, khó chịu. Nó cuồn cuộn lên hất đuôi về phía Shirley, khiến cô ngã vật ra. Trong lúc nguy cấp, Sen lao vào làm anh hùng giải cứu mỹ nhân. Cả bầy người như những con chuột chạy lúc nhúc bên trong hang động ẩm ướt, chật hẹp với con rắn ù rượt đuổi phía sau. Khi ra đến miệng hang, bọn họ leo lên giữa các tảng đá để thoát ra ngoài. Một anh hơi xui nên bị con rắn dí sát mông, xin lại cái nịt. Sau khi ra khỏi động rắn, nội bộ bắt đầu lục đục. Mọi người to mồm lên án nhau kịch con bà liệt về cái vụ sáng kiến dở hơi này.
một mạng người đã mất, tiền bạc có thể bù nổi sao? Shirley tiết lộ danh tính thật của mình, cô là người thuần rắn và bảo vệ rắn. Nhà cô có nuôi một con rắn xanh là anh em với con rắn đỏ này. Con rắn tà ác này do May đang nuôi dưỡng. May đã dùng nghi thức tà đạo cố cứu sống mẹ mình, rồi sau đó coi con rắn đỏ như mẹ của cô ấy. Con rắn đỏ lớn lên không thích ăn chay, nó muốn ăn thịt. May dung dưỡng và cho phép nó mần thịt những du khách lạc trôi lên ngọn núi này. Cãi nhau to xong, anh hai này tách đoàn bỏ về phố thị không tìm kiếm con rắn nữa. Lúc này, kẻ xấu biến chất đi theo anh ta, đập cho anh hai này một gậy ngất trên cành quất. Tỉnh lại, anh thấy rõ bộ mặt thật của anh Kính Cận. Hắn lộ nguyên hình một con người xấu xa bỉ ổi, không từ thủ đoạn. Di Lang muốn dùng anh béo này để dụ con rắn đỏ đến chơi, tranh thủ chụp một ít ảnh đem về bán kiếm tiền. Không do dự, anh ta lấy ra một con dao và bắt đầu cắt người bạn bị trói của mình. Mùi máu nhanh chóng thu hút con quái vật, một tiếng động kinh hoàng vang lên, con quái vật lại đến. Di Lang nhanh chóng ẩn nấp từ xa quan sát và chụp ảnh con vật đang nuốt chửng người bạn của mình. Ham tiền gì mà thất đức vậy ba? Tôi không cổ súy cho chuyện này đâu nghe. Nhận ra mình đang bị chụp ảnh live stream, con quái định đớp anh Kính Cận. May mắn thay, đồng đội đã đến giúp nhầm kẻ xấu xa chạy thoát. Anh hai lo đầu phim xuất hiện, lại thổi sáo cứu người. Cứu người gì mà dễ khà. Phim này kinh phí thấp quá nên nghĩ ra cách cứu người diệt quái dở hơi. Đưa mọi người về nhà, hai anh em địa phương giới thiệu con rắn lục với bạn mới. Con rắn khiến cả bầy sợ hãi. Đừng lo nhìn to vậy nhưng nó ăn chay. Sau khi dẫn cả nhóm đi tham quan nhà mình và con rắn cưng, hai anh em khuyên họ nên xuống núi về nhà cho an toàn. Sau khi đi bộ trong nhiều giờ, mọi người quyết định nghỉ ngơi và xin tá túc tại một căn nhà ở bìa rừng. Khi vào phòng, cô gái trong nhóm nhận ra một lá bùa treo trên tường giống vật mà hai anh em kia luôn đeo bên người. Chết rồi, có điều gì đó không ổn. Cả bọn định rời khỏi nhà nhưng lúc này đã quá muộn. Các cửa sổ và cửa ra vào sau đó bị đóng lại bởi một số ngoại lực khiến mọi người bên trong không có lối ra. Bà lão áo đỏ chính là May, người bảo vệ cho con rắn ác ôn kia. Bà ta đã mang một cô gái trong nhóm trói gô ở cây cột sau nhà, làm thức ăn cho con rắn yêu của mình. Khi con rắn khổng lồ xuất hiện trước mặt, cô gái sợ hãi hét lên. Nhận thấy bạn mình đang gặp nguy hiểm, Sen ném một chiếc ghế vào mặt con quái vật, hy vọng sẽ đánh lạc hướng nó. Thật không may, con quái vật trở nên tức giận hơn khi bị đánh vào đầu. Sau đó nó bắt đầu bao quanh tất cả mọi người trong phòng. Người đàn ông hét vào mặt con rắn khổng lồ để thu hút sự chú ý của nó. Điều này làm cho nó lao về phía bức tường, tạo cơ hội cho mọi người thoát ra qua đường cửa sổ. Mọi người đổ xô đến giải thoát cho Liner, rồi thì bầy người lại bỏ chạy tiếp. Đóng phim kiểu này tốn công phải biết, ai cũng là vận động viên marathon. Trên đường thoát thân, gã khốn Di Lang lại dùng bạn mình làm lá chắn để tránh đòn tấn công của con rắn. Anh ta đẩy Liner vào miệng rắn để thừa cơ trốn thoát. Con rắn nuốt chửng cô gái chỉ trong một ngụm. Nó vẫn chưa no, còn quái vật quay về phía những người sống sót khác. Lần này, Thánh không độ, Sen và bạn gái bị bắt trọn ổ, nằm thoi thóp trong vòng tay của con rắn. Con rắn siết chặt thân mình khiến cả hai ngáp ngáp đớp không khí. Lúc này, con rắn xanh theo sự điều khiển của chủ nhân đã đến kịp lúc. Những người bảo vệ đến để ngăn bà lão phạm thêm tội ác. Hai con rắn khủng lao vào nhau chiến rất là máu lửa. Khi con rắn xanh sắp giành chiến thắng, bà lão tà ác đã dùng tà thuật tiếp thêm sức mạnh và chữa lành vết thương cho nó. Chơi khô máu, bà ta sử dụng luôn năng lượng linh hồn của mình để ràng buộc với con quái vật. Điều này làm tăng sức mạnh của nó lên đáng kể. Con rắn xanh rít lên trong cơn thịnh nộ khi con rắn đỏ lao vào, chiến một hồi thì con rắn xanh hết pin, nó ngã vật ra. Lúc này, anh đẹp trai lo hóa phép cho con rắn một đôi cánh. Nó ngay lập tức phản đòn và cắn vào cổ kẻ thù. Với sức mạnh khủng khiếp, con rắn xanh dùng vũ lực hất tung sinh vật xấu xa. Nó bay lên cao và khe một đống lửa khiến con rắn đỏ trở thành rắn thui rơm thật là ngon cơm. Con quái vật của May đã thua cuộc. May vô vọng nhìn con quái vật của cô biến thành tro bụi và chết. Bà cũng theo rắn lên bàn thờ, ngắm con gà nó khỏa cái thân. Con rắn lục khổng lồ mọc cánh và bay lên trời, nó xuyên thủng lớp da của chính mình và biến thành một con rồng thiên long. Những người xem đã vô cùng kinh ngạc trước sự biến đổi này. Sấm chớp rền vang trên bầu trời, con rồng mới nhú chào thân ái và lao lên 9 tầng mây. Nhiều tia sáng đã đánh vào Di Lang khi anh đang hành nghề quay phim chụp ảnh gần đấy. Đúng là sinh nghề từ nghiệp. Hắn chết thật là đáng đời mà. Cuối phim, Sen từ biệt Lo và em gái. Anh quyết định lại bỏ quê về phố làm lại từ đầu. Rồi tôi tự hỏi, cái khoản nợ kia anh sẽ giải quyết thế nào đây? Tóm tắt đến đây là hết. Hãy đăng ký và cho Hà một like để giúp cho kênh mình phát triển. Xin chân thành cảm ơn và hẹn sớm gặp lại cả nhà mình trong những tóm tắt phim sau.